thế giới quanh ta nè. Có những thứ nhỏ bé đến mức ta dùng mỗi ngày nhưng lại hiếm khi nghĩ đến câu chuyện phía sau nó. Một buổi sáng bình thường, cuộc trò chuyện lại bắt đầu từ một ly quen thuộc nha. Lần đầu tiên thế giới có ngày quốc tế cà phê nè. Uống cà phê mỗi ngày mà giờ mới biết ngày quốc tế cà phê ha. Ngày 1 tháng 10 tìm yêu ai nhưng đã lỡ yêu cà phê rồi. Ai quyết định chuyện đó vậy ta? Cả thế giới luôn, một ly nhỏ thôi mà kéo cả hành tinh tỉnh ngủ mỗi sáng. Tưởng cà phê chỉ để chống buồn ngủ thôi chứ. Không đâu, với hàng chục triệu nông dân, mỗi hạt cà phê là mồ hôi và là bữa cơm. Những nước nào trồng cà phê nhiều vậy ta? Brazil, Việt Nam, Colombia mỗi nơi trồng một ít, gom lại thành thứ giúp cả thế giới bớt gắt mỗi sáng. Việt Nam mình góp mặt không ha? Có, Việt Nam còn là vô xuất khẩu Robusta nữa, nên chuyện mê cà phê cũng hơi hợp lý. Ngồi thôi mà thành văn hóa luôn à? Có nơi uống nhanh cho tỉnh, còn ở Việt Nam người ta uống chậm để nói chuyện đời. Văn hóa kiểu gì ha? Có nơi uống bằng phin, có nơi espresso, có nơi cà phê trứng nha. Vậy ngày 1 tháng 10 phải làm gì ta? Chẳng cần gì lớn lao, pha một ly và tận hưởng. Nghe cũng hợp lý đó ha. Bình thường thôi nhưng có những ngày chỉ cần một ly cà phê là đủ làm cuộc sống bớt nhạt. Có những nơi trên trái đất mà chỉ cần nghe tên, người ta đã nghĩ mình biết hết rồi. Hãy cùng khám phá nhé. Nhưng đôi khi thiên nhiên lại thích tạo ra những bất ngờ rất khó tin nha. Tuyệt phủ sa mạc nóng nhất thế giới nè. Sa mạc nóng nhất thế giới mà cũng có tuyết à? Có chứ, và nhìn nó giống như ai đó lỡ tay rắc mùa đông lên giữa mùa hè. Lạ tới mức nào vậy? Những cồn cát màu cam của sa mạc Sahara bỗng phủ trắng như một tấm chăn tuyết khổng lồ. Sa mạc mà xuống tới 0 độ C luôn hả? Có lúc còn xuống khoảng âm 2 độ C nữa, ban ngày nóng cháy chân, ban đêm lạnh như mùa đông. Chuyện này xảy ra thường xuyên không? Hiếm lắm. Hơn 40 năm thấy vài lần thôi. Ở chỗ nào trong Sahara vậy? Gần thị trấn Ansefra, nơi người ta gọi là cửa ngõ của sa mạc. Người dân thấy cảnh đó chắc sốc lắm ha. Sốc chứ, sáng mở cửa ra, cồn cát quen thuộc bỗng thành chỗ chơi tuyết. Tuyết ở đó lâu không? Không lâu đâu, mặt trời sa mạc lên một tuyết tan như chưa tồn tại. Nghe giống nghịch lý ghê. Sa mạc nóng nhất thế giới, đôi khi lại lạnh bất ngờ nhất. Sahara rộng cỡ nào mà chuyện lạ vậy vẫn xảy ra. Khoảng 9 triệu km vuông, gần bằng diện tích của Hoa Kỳ. Vậy điều bất ngờ nhất của Sahara là gì? Một đôi khi lại khoác lên mình một lớp tuyết trắng tinh. Cảm ơn cả nhà đã xem cùng mình. Hẹn gặp lại ở video sau nhé. Bye!